Theo một số ước tính, rất có thể dân số Ấn Độ đang nhiều hơn hiện tại được công bố khoảng 100 triệu người, tức là bằng Ấn Độ cộng với một Việt Nam. Vậy Ấn Độ điều tra dân số kiểu gì mà đếm được hơn 1,4 tỷ người và thực tế dân số của họ đang ở mức nào? Khi nào dân số Ấn Độ đạt đỉnh, lúc đó dân số Việt Nam là bao nhiêu? Nói về chuyện điều tra dân số, thì Việt Nam hiện điều tra dân số theo mô hình kết hợp giữa đi từng nhà và khai thác dữ liệu số. Tổng điều tra dân số toàn quốc thường diễn ra 10 năm một lần. Khi đó thì điều tra viên sẽ tới từng hộ gia đình để ghi nhận thông tin như là số người, tuổi, nghề nghiệp, trình độ học vấn, tình trạng hôn nhân, nhà ở, di cư. Tuy nhiên trong vài năm gần đây, Việt Nam bắt đầu chuyển mạnh sang số hóa nhờ hệ thống cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia gắn với căn cước công dân gắn chip. Điều này giúp nhà nước có thể biết một người sinh ra ở đâu, kết hôn với ai, có bao nhiêu con, thường trú ở đâu hay di chuyển như thế nào mà không cần phụ thuộc hoàn toàn vào điều tra bằng giấy như trước. Chúng ta có 100 triệu dân. Chúng ta điều tra và chúng ta sử dụng những dữ liệu này không quá phức tạp. Vậy còn với Ấn Độ, đất nước đông dân nhất hành tinh thì sao? Và tại sao lại nói dân số thực tế của họ còn đông hơn rất nhiều? Với Ấn Độ, điều tra dân số là một chiến dịch khổng lồ cấp quốc gia, phức tạp không kém vận hành một cuộc bầu cử toàn quốc hay một cuộc tổng động viên, thậm chí còn phức tạp hơn. Một đất nước có dân số đông nhất hành tinh, trải dài từ dãy Himalaya phủ tuyết xuống tận vùng nhiệt đới ven Ấn Độ Dương, có hàng trăm ngôn ngữ, hàng nghìn cộng đồng dân cư khác nhau, vô số khu ổ chuột, làng quê, khu rừng và cả những vùng gần như tách biệt với thế giới hiện đại. Vậy mà họ vẫn cố gắng đi đếm từng con người một. Nói về dân số Ấn Độ thì hiện nay Liên Hợp Quốc ước tính dân số Ấn Độ vào khoảng từ 1,43 đến 1,46 tỷ người. Ấn Độ đã vượt Trung Quốc để trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới từ năm 2023. Tuy nhiên, rất nhiều chuyên gia tin rằng con số thực tế còn cao hơn đáng kể. Lý do là bởi cuộc tổng điều tra dân số gần nhất của Ấn Độ đã diễn ra từ năm 2011, tức là cách đây tới 15 năm. Cuộc điều tra tiếp theo lẽ ra phải diễn ra vào năm 2021 đã bị trì hoãn do Covid, khiến thế giới rơi vào tình huống kỳ lạ. Quốc gia đông dân nhất hành tinh nhưng không ai biết chính xác họ đông đến mức nào. Con số ước lượng kia là tính theo đà tăng dân số của Ấn Độ và suy ra cái con số đó. Hiện nay thì Ấn Độ cũng có hệ thống định danh điện tử và hệ thống định danh điện tử của Ấn Độ có tên là Aadhaar ghi nhận dân số nước này là 1,38 tỷ người. Nhưng hệ thống này thường không bao gồm trẻ em dưới 5 tuổi và những người ở vùng sâu, vùng xa chưa được đăng ký. Tức là thực tế cũng không ai biết là bây giờ đang có bao nhiêu người Ấn Độ. Năm 2026, Ấn Độ sẽ tiến hành điều tra dân số. Họ điều tra bằng cách nào? Nói về quy mô dân số thì Ấn Độ đang gấp khoảng 14 lần Việt Nam. Chỉ riêng bang Uttar Pradesh của họ đã có khoảng 240 triệu dân, đông hơn cả Brazil và bằng rất nhiều quốc gia của châu Âu cộng lại. Bang này thì dân số đông gấp gần 2,5 lần Việt Nam. Thành phố Mumbai thì có những khu ổ chuột đông đúc đến mức nhìn từ trên cao giống như một biển mái tôn. Trong khi đó ở vùng Himalaya hay Kashmir có những cộng đồng sống rải rác trên núi tuyết, giao thông cực kỳ khó khăn. Nói như vậy để thấy về sự đa dạng của dân số Ấn Độ, chỗ thì rất đông mà chỗ thì lại rất thưa. Để xử lý khối lượng công việc khổng lồ là điều tra dân số, Ấn Độ huy động hơn 3 triệu nhân viên điều tra. Đây là đội quân dân sự cực kỳ lớn gồm giáo viên, cán bộ địa phương, công chức và nhân viên thống kê. Họ được phân công tới từng khu vực, đi từng nhà để thu thập dữ liệu, đúng nghĩa là từng nhà. Một căn hộ ở thành phố hay một túp lều ở sa mạc hay là một ngôi làng giữa rừng đều phải được ghi nhận. Người ta tính toán rằng chỉ riêng việc lập danh sách địa chỉ cũng đã là cơn ác mộng. Ấn Độ có hơn 640.000 ngôi làng và gần 10.000 thị trấn cũng như thành phố. Nhiều nơi dân cư di cư liên tục, hôm nay ở đây vài tháng sau đã chuyển sang chỗ khác. Điều đó khiến việc đếm người Ấn Độ còn khó hơn rất nhiều so với những nước có hệ thống quản lý cư trú chặt chẽ. Cuộc điều tra của Ấn Độ sẽ phải chia giai đoạn và họ chia làm 2 giai đoạn lớn. Giai đoạn đầu được gọi là kiểm kê nhà cửa và hộ gia đình. Điều tra viên sẽ ghi nhận tình trạng nhà ở, số người ở trong cái nhà đấy, nhà này có điện hay không, có nước sạch, có mạng hay không, có nhà vệ sinh hay không. Đây là những dữ liệu rất quan trọng bởi vì chính phủ sẽ dùng những con số này để quyết định nơi nào cần xây trường học, bệnh viện, đường xá, hệ thống cấp thoát nước hay là lắp mạng. Ví dụ nếu một khu vực có tỷ lệ hộ dùng nhà vệ sinh quá thấp thì họ sẽ phải ưu tiên đầu tư nhà vệ sinh công cộng. Nếu một vùng có mạng kém, họ sẽ thúc đẩy hạ tầng viễn thông. Tức là điều tra dân số không chỉ để biết có bao nhiêu người mà còn biết bao nhiêu người đó đang sống như thế nào. Sau khi lập hộ rồi thì mới đến giai đoạn khó khăn hơn, đó là thống kê từng người. Điều tra viên sẽ ghi nhận tên tuổi, giới tính, nghề nghiệp, học vấn, tình trạng hôn nhân, tôn giáo, di cư và nhiều thông tin xã hội khác. Với một đất nước hơn 1,4 tỷ dân thì phải siêu chi tiết.
Điểm đặc biệt của cuộc điều tra dân số lần này năm 2026 là Ấn Độ lần đầu tiên số hóa hoàn toàn quy trình. Trước đây thì đều chép bằng tay, ghi bằng giấy, số liệu nhập thủ công, có khi còn sai be sai bét. Còn bây giờ sử dụng điện thoại và máy tính bảng để nhập dữ liệu lên hệ thống trung tâm. Người dân cũng có thể tự khai thông tin trực tuyến bằng 16 ngôn ngữ phổ biến khác nhau. Đây chính là một bước tiến bộ rất lớn. Tuy nhiên, công nghệ cũng không giải quyết được mọi thứ. Ấn Độ vẫn có hàng trăm triệu người ít tiếp cận Internet hoặc không quen dùng thiết bị số. Nhiều vùng tỷ lệ mù chữ còn khá cao. Và vì thế cuối cùng, cách hiệu quả nhất vẫn là có người đi từng nhà hỏi trực tiếp và đếm trên đầu người. Một trong những nội dung gây chú ý nhất là lần đầu tiên kể từ năm 1931, Ấn Độ đưa yếu tố đẳng cấp trở lại điều tra dân số. Đây là một chủ đề cực kỳ nhạy cảm. Hệ thống đẳng cấp của Ấn Độ đã tồn tại hàng nghìn năm, phân chia xã hội thành các tầng lớp khác nhau. Ngoài ra có tầng lớp Dalit, tức là tầng lớp dưới cùng của xã hội. Dù hiến pháp Ấn Độ đã cấm phân biệt đẳng cấp, ảnh hưởng của hệ thống này vẫn còn rất mạnh trong xã hội. Ở nhiều nơi, đẳng cấp ảnh hưởng đến nghề nghiệp, hôn nhân, giáo dục, cơ hội việc làm. Nhưng tại sao bây giờ lại điều tra về mặt đẳng cấp làm gì? Bởi vì chính phủ Ấn Độ hiện áp dụng những chính sách ưu tiên cho các nhóm yếu thế. Ví dụ như là quota vào đại học hoặc là tuyển công chức. Và muốn biết là cái quota thế nào thì trước tiên phải biết mỗi nhóm hiện có bao nhiêu người. Tức là về bản chất, điều tra về mặt đẳng cấp cũng là tốt thôi, để biết bao nhiêu người đang ở thế yếu và hỗ trợ những người đó. Thế nhưng nhiều người lại nói rằng việc nhấn mạnh đẳng cấp như thế này sẽ khiến người dân có cảm giác bị gắn chặt vào bản sắc tầng lớp thay vì hướng tới một xã hội bình đẳng hơn. Đúng là rất khó, kiểu nào cũng nói được. Quay trở lại với câu chuyện về thực tế dân số Ấn Độ có thể còn đông hơn được công bố, thì nhiều nhà nhân khẩu học cho rằng dân số thực tế của Ấn Độ bây giờ không chỉ là hơn 1,4 tỷ người đâu, mà đã vượt 1,5 tỷ người. Nguyên nhân là vì trong suốt 15 năm không tổng điều tra, đất nước này đã thay đổi rất mạnh. Người ta di cư quá nhiều, đô thị hóa tăng nhanh, nhiều khu dân cư mọc lên nhanh chóng nhưng chưa được cập nhật đầy đủ. Một số bang như là Bihar hay là Uttar Pradesh, cái bang hơn 240 triệu dân ấy, còn có tỷ lệ sinh rất cao. Trong khi đó, nhiều người lao động nay đây mai đó và không ai đếm hết nổi. Theo dự báo của Liên Hợp Quốc, dân số Ấn Độ sẽ tiếp tục tăng trong vài chục năm tới và đạt đỉnh vào khoảng năm 2060 đến năm 2065. Khi đó thì dân số nước này sẽ chạm ngưỡng khoảng 1,65 đến 1,7 tỷ người. Con số này khổng lồ đến mức khó tưởng tượng, nghĩa là cứ 5 người trên trái đất thì sẽ có khoảng 1 người là người Ấn Độ. Quy mô dân số ấy tạo ra một thị trường tiêu thụ cực lớn, tạo ra một nguồn lao động khổng lồ và tạo ra một tiềm năng kinh tế đáng sợ. Tuy nhiên, dân đông không đồng nghĩa với giàu mạnh. Lịch sử đã chứng minh điều này rất rõ. Năm 1980, thu nhập bình quân đầu người của Ấn Độ và Trung Quốc khá tương đồng, nhưng hiện nay Trung Quốc đã giàu hơn rất nhiều. Ấn Độ thì hiện có lợi thế về dân số trẻ. Độ tuổi trung bình của họ chỉ khoảng 28 tuổi, trẻ hơn gần 10 năm so với Trung Quốc. Đây là nguồn lực lao động cực kỳ quý giá trong bối cảnh nhiều quốc gia đang già hóa. Vậy khi dân số Ấn Độ đạt đỉnh thì các nước khác sẽ như thế nào? Ước tính khi dân số Ấn Độ đạt đỉnh vào khoảng giữa thế kỷ, nhiều khu vực khác trên thế giới sẽ bước vào thời kỳ già hóa mạnh. Trung Quốc dự kiến lúc đó chỉ còn khoảng 1,2 tỷ dân. Một số ước tính bi quan hơn còn cho rằng Trung Quốc lúc đó chưa tới 1 tỷ dân và tuổi trung bình có thể là khoảng gần 50, quá già. Điều đó đồng nghĩa với số người già rất lớn, trong khi số người lao động thì lại rất ít. Nhật Bản và nhiều nước châu Âu cũng đi theo hướng tương tự. Nhiều làng quê ở Nhật hiện đã xuất hiện tình trạng trường học đóng cửa vì không có trẻ con để đi học. Nhà bỏ hoang ngày càng nhiều. Một số nước châu Âu phải phụ thuộc mạnh vào nhập cư để duy trì lực lượng lao động. Ngoài Ấn Độ tăng nhanh như vậy thì châu Phi cũng là nơi được dự báo bùng nổ dân số mạnh nhất từ cuối thế kỷ 21. Nigeria có thể sẽ vượt 500 triệu dân, tức là trung tâm dân số thế giới đang chuyển dần từ Đông Á sang Nam Á và châu Phi. Còn Việt Nam thì sao? Việt Nam hiện có dân số hơn 100 triệu người, nhưng tỷ lệ sinh đã giảm khá mạnh. Dự báo cho thấy dân số Việt Nam có thể đạt khoảng 107 đến 110 triệu người vào giữa thế kỷ rồi bắt đầu chững lại và già hóa nhanh hơn. Lúc bây giờ có lẽ mình cũng đang ở trong viện dưỡng lão và nghe YouTube của ai đó rồi. Điều này có nghĩa là Việt Nam đang bước vào thời kỳ giai đoạn tương tự nhiều nước Đông Á, đẻ ít hơn, dân số già hơn, áp lực an sinh xã hội lớn hơn. Tuy nhiên Việt Nam hiện nay chứ không phải là tương lai thì vẫn đang là nơi có lực lượng lao động chiếm tỷ lệ cao. Nếu tận dụng tốt giai đoạn này để phát triển công nghiệp, giáo dục và công nghệ, Việt Nam có thể tăng trưởng mạnh trước khi già hóa quá sâu. Còn nếu bỏ lỡ, khi dân số già đi thì sẽ rất khó để vươn lên. Cuối cùng, điều quan trọng nhất của các cuộc điều tra dân số không nằm ở chuyện Ấn Độ có bao nhiêu người. Cái khó nhất là quản lý một đất nước với quá đông dân như vậy, quá đa dạng như vậy, thay đổi quá nhanh như vậy. Chỉ riêng việc biết người dân đang sống ở đâu, làm nghề gì, học hành ra sao, cần gì từ nhà nước đã là một bài toán khổng lồ. Nhưng nếu không có dữ liệu chính xác, mọi chính sách từ giáo dục, y tế, hạ tầng cho tới chính trị đều có thể sai lệch.
Vì thế, cuộc tổng điều tra dân số lần này năm 2026 với Ấn Độ không chỉ là chuyện thống kê. Nó giống như việc một đất nước hơn 1,4 tỷ người đang cố soi gương để lần đầu tiên sau 15 năm nhìn rõ chính mình. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.